Xin chào tất cả các bạn. Trong video hôm nay mình sẽ thực hiện một món cơm chay, đó là món cơm chiên sả. Với món cơm chiên sả này, nguyên liệu mình đã chuẩn bị: đậu đây mình dùng khoảng 2 bìa đậu, một cây nấm này nấm đùi gà nha các bạn, sả, ớt, và đây là bột nêm này là mình sẽ dùng cái bột nêm chay nha các bạn, nước tương, và đây là 2 bát nhỏ cơm. Cái cơm này khi mình nấu xong ấy, mình sẽ để nguội đi và mình để trong ngăn mát tủ lạnh khoảng 3 giờ đồng hồ nha các bạn. Ở đây mình để khoảng 3 giờ đồng hồ mình để trong ngăn mát rồi đấy ạ. Cách chế biến của cái món cơm chiên sả này vô cùng đơn giản các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ đi tiến hành nhé. Với cái bìa đậu này mình sẽ sắt hạt lựu nha các bạn, để mình đi chiên. Ở đây cái bìa đậu nó hơi dày cho nên mình sẽ sắt làm đôi ra. Mình lát đôi ra nhé. Đây mình lát đôi ra như thế này này. Tiếp đến thì mình sẽ sắt làm 3 ra thế này. Mình sẽ nhẹ nhàng một chút khỏi cái đậu của mình nó sẽ vỡ ra. Đây mình sắt thành miếng nhỏ nhỏ như thế này. Đây mình đã sắt thành nhỏ những miếng như này đây. Bây giờ mình sẽ mang đi chiên vàng đều đi nhé. Mình sẽ cho dầu nó nhiều một chút ở trong cái chảo này nhé. Đợi khi nào mà cái dầu của mình nóng già lên thì mình cho vào cái phần đậu này vào để mình chiên vàng. Dầu của mình nó đã nóng rồi này các bạn. Bây giờ mình sẽ cho cái phần đậu vào mình chiên nhé. Mình chiên đến khi nào nó vàng đều thì mình sẽ vớt ra. Trong cái thời gian chờ cho cái phần đậu của mình nó chín vàng thì mình sẽ đi chuẩn bị cái phần nấm này, ớt và sả. Ở đây ớt và sả này mình sẽ băm nhuyễn ra như này nha các bạn. Đây mình đã băm sẵn rồi đây ạ. Mình băm nhuyễn ra như này. Về cái phần ớt này nếu như bạn nào mà không cho vào cái phần cơm để mình chiên ấy, thì lát nữa mình cho vào cái nước tương để mình ăn cùng với cơm ra chiên nhá. Đây cái phần nước tương này ấy, nước tương này thì mình sẽ không cho vào trong quá trình chiên thì cơm thì mình sẽ không cho cái phần nước tương này vào đâu, mà mình sẽ để lát nữa khi chiên xong cơm thì mình ăn kèm. Còn đây là nấm thì mình sẽ sắt hạt lựu nhá. Mình sẽ thái như thế này thì mình dễ sắt hơn này. Ở đây mình dùng cái nấm đùi gà này thì nó không bị tiết nước ra. Nếu mà mình dùng các loại nấm khác thì nó sẽ bị tiết nước, là cơm của mình nó sẽ bị ướt. Cho nên mình dùng cái nấm này nó không có nước, tiết nước ra các bạn ạ. Cái nấm đùi gà này khi chiên cơm ăn nó dai dai rất là ngon đấy các bạn. Đây mình đã sắt xong nấm ở đây. Đây đậu mình đã chiên vàng đều như này đây các bạn. Vậy là mình đã có đầy đủ nguyên liệu rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành đi chiên nhé. Trước tiên thì mình sẽ cho dầu ăn vào trong cái chảo này, cho vừa phải thôi ạ, không nhiều lắm. Đây mình hơi nhiều mình sẽ bớt ra một chút nhé. Khi dầu đã nóng già lên rồi thì mình sẽ cho cái nấm này vào mình xào trước. Mình cho hết nấm vào. Mình sẽ cho lửa vừa phải. Mình xào một chút rồi mình mới cho cái phần đậu chiên kia vào và sán kia vào mình xào nhé. Mình sẽ cho một chút cái hạt nêm vào, cho cái phần nấm của mình nó sẽ đậm đà hơn. Bây giờ mình sẽ cho cái phần đậu này vào mình xào nhé. Giờ mình sẽ cho cơm vào. Mình sẽ cho lửa nhỏ nhất đi. Trộn đều này.
Tiếp đến thì mình sẽ cho hạt nêm vào. Sẽ cho vào khoảng 1 thìa nhé. Bây giờ mình sẽ trộn đều đi. Khi trộn này mình sẽ cho lửa thật nhỏ nhé, nhỏ nhất luôn ấy, ở mức nhỏ nhất. Mình trộn cho cái hạt nêm này nó thấm đều vào cơm đã. Xong mình mới cho cái lửa nó lớn lên một chút, nghĩa là lửa trung bình ấy, thì mình sẽ tiếp tục chiên. Nếu như bạn nào mà thích ăn bột ngọt ấy thì mình có thể cho thêm một chút bột ngọt vào. Nhưng ở đây mình nghĩ là cái nấm này nó ngọt rồi ấy, cho nên là mình không cần cho bột ngọt nữa. Trong quá trình chiên này ấy, thì mình sẽ không cho nước mắm hay là nước tương nhá. Tại vì nếu cho nước mắm hoặc nước tương thì cái phần cơm của mình nó sẽ bị ướt mà nó không được tơi xốp. Cái hạt nêm của mình nó đã tan đều, nó thấm hạt cơm đấy ạ. Bây giờ mình sẽ cho lửa trung bình lên mà mình tiếp tục chiên. Chiên khoảng một lúc mà khi cái hạt cơm của mình nó đã tơi xốp lên đấy, nó không còn dính bếp nữa, thì mình bắt đầu là mình mới cho cái phần sả với ớt vào. Cái sả mình cho sau ấy, khi mình cho cái cơm này tơi xốp lên rồi á, mình cho cái phần sả sau thì khi ăn cơm mình sẽ cảm nhận được cái mùi thơm của sả hơn. Và tiếp đến thì mình sẽ cho cái phần sả với cái phần ớt bằm này vào. Đây, mình sẽ cho cái phần sả với cái phần ớt băm vào nhé. Mình sẽ chiên trong khoảng 1 phút nữa. Vậy là được rồi đấy các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ cho ra nhé. Sẽ tắt bếp đi. Trước khi tắt bếp thì các bạn sẽ nêm cho vừa ăn đi. Nói chung cũng tại vì là mình lát nữa mình sẽ ăn cùng với nước tương, cho nên là mình cũng không nên nêm nó đậm quá. Tại vì ăn với nước tương thì nếu các bạn nào không thích ăn với nước tương thì mình cũng ăn từ nguyên cơm như này cũng được, nhưng mà mình nghĩ là ăn với nước tương thì nó sẽ ngon hơn. Vậy là mình đã có một cái đĩa cơm chay ở đây các bạn. Nhìn không được hấp dẫn cho lắm nhưng mà ăn cũng rất là ngon đấy các bạn ạ. Khi mình ăn cái cơm chiên sả này ấy, thì mình có thể ăn kèm với một chút nước tương như thế này. Và mình cho thêm một ít ớt, cho thêm một quả ớt con mình cắt sắt ra như thế này. Với cái món cơm chiên sả này ấy, thì các bạn có thể dùng kèm theo vài miếng dưa chuột ấy ạ, dưa leo đấy. Ăn cho nó đỡ ngán nha các bạn. Các bạn hãy thực hiện ngay đi nhé. Chúc các bạn ngon miệng với cách làm món cơm chiên sả này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.